Good morning and welcome to our English lesson today. Chào các em, cô trò chúng ta lại gặp nhau trong chương trình học tiếng Anh lớp 6. Trong buổi học ngày hôm nay, cô sẽ giúp các em ôn lại kiến thức ngôn ngữ sau khi chúng ta đã hoàn thành bài 7, 8 và 9. Phần kiến thức ngôn ngữ của chúng ta bao gồm những nội dung sau đây: pronunciation, phát âm; vocabulary, từ vựng; grammar, ngữ pháp; và mục đích cuối cùng đó là chúng ta có thể sử dụng tiếng Anh trong cuộc sống hàng ngày, đó chính là everyday English, tiếng Anh trong cuộc sống hàng ngày. Now we come with the pronunciation first. We have learned these sounds in units 7, 8 and 9. The and the. Air and ear. O and I. Now listen to the instruction of exercise number 1. Chúng ta hãy cùng lắng nghe yêu cầu bài tập số 1. Odd one out. Which underlined sound is pronounced differently in each group? Nhiệm vụ của các em đó là các em hãy tìm những từ có phần gạch chân được phát âm khác so với những từ còn lại trong nhóm. Chúng ta nghe đến câu nào, chúng ta sẽ khoanh tròn đáp án câu đó. Sau đây mời các em cùng nghe và chúng ta làm từng câu. 1. A. Bicycle. B. Exciting. C. Favorite. D. Widely. Now we have eyed in bicycle, exciting, widely. So the answer C, favorite. 2. A. Doctor. B. Opening. C. Gold. D. Postcard. We have O in opening, gold, postcard. And the answer is A, doctor. 3. A. Father. B. Earth. C. Both. D. Marathon. We have the in earth, both, marathon. And the answer is A, father. 4. A. Fear. B. Repeat. C. Idea. D. Really. We have ear in fear, idea, and really. And the answer is B, repeat. 5. A. Hair. B. Fair. C. Prepare. D. Speaker. We have air in hair, fair, prepare. And the answer is D, speaker. 6. A. Further. B. Another. C. Leather. D. Author. We have the in further, another, leather. And the answer is D, author. So let's see the practice with the sounds we have learned in Unit 7, 8 and now. Now come with the next part, vocabulary. For the television, we learn TV programs, people and things. For the topic sports and games, you learn name of sports and games and name of sports equipment. And for the next topic, cities of the world, you learn name of continents, countries, cities and landmarks. You also learn how to use adjectives to describe cities and landmarks. And now, look at exercise number 3, page 36 in your book, please. Sau đây chúng ta sẽ đi vào bài luyện tập thứ nhất về từ vựng.
Các em hãy nhìn vào bài tập số 3 trang 36 sách giáo khoa. Choose A, B and C to fill the gaps in the passage. Chúng ta hãy hoàn thành đoạn văn sau đây bằng cách điền các đáp án A, B hoặc C vào mỗi chỗ trống. Chúng ta cùng làm bài tập này vào sách giáo khoa. Thời gian cho các em làm bài tập này là 30 giây. Các em đã sẵn sàng bút để chúng ta làm bài chưa? Chúng ta cùng bắt đầu. Have you finished? Now, let's check by watching this video. Các em hãy cùng xem đoạn phim ngắn sau đây và chúng ta chữa bài tập của mình. Most children love outdoor activities. They play football, go skateboarding, or go swimming. In countries with snow like Sweden, children go to the mountains with their parents to go skiing. They can make a snowman in the playground in front of their house. When the weather is bad, they can stay at home and watch interesting programs on TV. Now, I'm going to give you more explanation for each answer. Sau đây cô sẽ đưa ra giải đáp từng đáp án. Với chỗ điền thứ nhất, số 1, chúng ta cần điền một danh từ hoặc một tính từ bổ nghĩa cho danh từ activities để làm rõ nghĩa xem đây là những hoạt động nào, hoạt động ngoài trời, hoạt động trong nhà hay là hoạt động ở trường học. Để làm được chỗ trống số 1, chúng ta sẽ đọc thông tin trong câu tiếp theo. They play football, go skateboarding. Bọn trẻ con chơi bóng đá, chơi trượt ván. Đây chính là những hoạt động ngoài trời. Và do đó, đáp án câu số 1, chúng ta sẽ chọn đáp án là outdoor. Chúng ta cùng nhìn vào chỗ trống số 2. Chỗ trống số 2 cần điền một từ có thể kết hợp với động từ go. Trong số các đáp án tennis, swimming, karate, chỉ có một từ có thể kết hợp với động từ go, đó chính là danh động từ swimming để tạo nên cụm từ go swimming, đi bơi. Chúng ta cùng nhìn tiếp vào chỗ trống số 3. In countries with snow like. Chúng ta cùng nhìn vào cụm từ đầu câu in countries, ở những quốc gia mà có tuyết. Chúng ta có các đáp án Sweden, Thụy Điển là tên của một quốc gia. Paris, Bangkok là tên của 2 thành phố lớn trên thế giới. Và vì vậy, để thỏa mãn đáp án câu số 3, chúng ta cần điền một danh từ chỉ tên quốc gia. Chúng ta sẽ chọn đáp án là A, Sweden. Chúng ta tiếp tục nhìn vào chỗ trống số 4. They can make a in the playground in front of their house. Số 4, chúng ta phải tìm một danh từ để phù hợp với nghĩa của câu, đó là có thể đi với động từ make. Bọn trẻ con có thể làm ra cái gì, tạo ra cái gì trong sân chơi trước nhà của chúng. Danh từ cần điền phải là một danh từ chỉ sự vật, sự việc. Trong các đáp án snowman, postman và sportman, chúng ta sẽ chọn đáp án là snowman, người tuyết, là danh từ chỉ sự vật, sự việc có thể đi với động từ make. Chỗ trống cuối cùng, chỗ trống số 5. When the weather is bad, they can stay at home and watch interesting on TV. Chúng ta sẽ cần điền một danh từ có thể đi với động từ watch ở phía trước, xem những ... trên truyền hình. Vậy chúng ta sẽ chọn đáp án nào? Đáp án chúng ta lựa chọn đó là danh từ programs. Bọn trẻ có thể xem những chương trình thú vị trên TV. Now we have another exercise to practice our vocabulary. Chúng ta có bài tập tiếp theo, bài tập số 4 để luyện thêm về từ vựng. Yêu cầu của bài tập như sau. Choose one of the words or phrases in the box to complete the sentences from number 1 to number 6. Chúng ta hãy chọn những từ hoặc cụm từ cho sẵn
để điền vào những chỗ trống trong các câu từ câu 1 đến câu số 6. Các em cũng cùng hoàn thành bài tập này vào trong sách giáo khoa. Sau đây chúng ta sẽ cùng làm và cùng chữa từng câu. Number 1. The most famous building in is the Eiffel Tower. Trong câu 1 chúng ta có chi tiết The Eiffel Tower. Vậy chúng ta sẽ chọn đáp án nào? Tháp Eiffel liên quan tới Paris. Vậy chúng ta sẽ có câu số 1 như sau. The most famous building in Paris is the Eiffel Tower. Công trình kiến trúc nổi tiếng nhất Paris là tháp Eiffel. Number 2. We have player and we have Pele. Ở câu số 2, chúng ta có nhân vật Pele và chúng ta có danh từ player, người chơi. Vậy đáp án của chúng ta là gì? Chúng ta sẽ điền danh từ football để tạo nên cụm danh từ football player, cầu thủ bóng đá. Câu hoàn thiện của chúng ta như sau. Pele is the greatest football player of all time. Pele là cầu thủ bóng đá vĩ đại nhất trong mọi thời đại. Chúng ta cùng làm tiếp câu số 3. Câu số 3 cần điền một chủ ngữ là một danh từ số ít. Bởi vì động từ đằng sau đó là động từ has. Chúng ta hãy cùng đọc kỹ nghĩa câu này. Đáp án chúng ta cần điền đây đó chính là local television, đài truyền hình địa phương. Và cả câu như sau. Local television has many useful programs. Đài truyền hình địa phương có rất nhiều chương trình hữu ích. Câu số 4. Chúng ta có danh từ Russia, nước Nga. Vậy các em sẽ tìm đáp án gì để chúng ta có thể điền vào câu này? Đáp án của chúng ta đó là danh từ country, đất nước, quốc gia. Và chúng ta có câu như sau. Russia is the biggest country in the world. Nước Nga là quốc gia lớn nhất trên thế giới. Câu số 5. Chúng ta có cụm từ to change channels, để thay đổi kênh, để đổi kênh. Lựa chọn của chúng ta đối với câu này, chúng ta sẽ chọn danh từ là remote control, điều khiển từ xa. Câu của chúng ta như sau. You can use a remote control to change channels. Bạn có thể sử dụng một cái điều khiển từ xa để chỉnh các kênh truyền hình. Câu cuối cùng, câu số 6. Chỗ trống cần điền một danh từ số nhiều vì động từ ở sau đó là động từ to be, dạng số nhiều là động từ to be là are. Lựa chọn của chúng ta đó là summer sports, những môn thể thao mùa hè. Câu của chúng ta như sau. Summer sports are very popular in countries with a lot of sunshine like Australia. Những môn thể thao mùa hè rất được ưa chuộng ở những quốc gia có nhiều ánh nắng mặt trời, ví dụ như là nước Úc. Chúng ta vừa hoàn thành những bài tập liên quan đến từ vựng. Sau đây chúng ta sẽ sang phần ôn tập tiếp theo, đó là phần ngữ pháp trong bài. So what grammar points we have in Unit 7, 8 and 9? In Unit 7, you learn conjunctions and, but, so, because, although. You also learn WH questions. Ở trong bài 7, các em đã ôn các từ nối và, nhưng, vì thế, bởi vì, mặc dù. Các em cũng đã học và chúng ta ôn tập lại hệ thống những từ để hỏi bắt đầu bằng chữ cái WH. In Unit 8, you learn how to use the past simple and the imperatives. Ở bài 8, các em đã ôn thời quá khứ đơn và câu mệnh lệnh thức yêu cầu đề nghị ai làm việc gì. And in Unit 9, you learn how to use the present perfect and superlatives of long adjectives. Ở bài 9, các em đã cùng học thời hiện tại hoàn thành và cấp so sánh cao nhất đối với tính từ dài. First of all, we have some practice with the verb tenses. Trước hết, chúng ta hãy cùng luyện tập với bài tập liên quan tới thời động từ. Cụ thể, chúng ta sẽ ôn tập thời động từ present simple, hiện tại đơn, present perfect, thời hiện tại hoàn thành và past simple, thời quá khứ đơn.
Look at the dialogue between Vi and Nick. Vi has come back after her long summer vacation, and now they are talking about her vacation. Vi vừa quay trở về sau kỳ nghỉ hè của mình. Các bạn cùng nói chuyện về nội dung gì? Chúng ta hãy cùng đọc yêu cầu của đề bài. Complete the sentences with the present simple, present perfect or past simple forms of the verb in brackets. Chúng ta hãy hoàn thành các câu sau đây trong bài hội thoại giữa Vi và Nick với các thời động từ tương ứng. Các em hãy cùng làm bài tập này vào vở. Chúng ta sẽ chỉ ghi đáp án từ số 1 tới số 10. Và thời gian làm bài đối với bài tập này chúng ta có 1 phút. Các em chuẩn bị bút để chúng ta chuẩn bị bắt đầu bài tập nhé. Các em đã sẵn sàng chưa? Chúng ta cùng ghi các đáp án từ 1 số 10 vào vở. Have you finished? Okay, now have a look at all the answers before we check. Chúng ta cùng nhìn lại các đáp án trước khi chúng ta chữa bài nhé. Now watch and check your answers. Chúng ta sẽ cùng xem đoạn video sau đây. Và trong lúc xem, chúng ta sẽ cùng chữa bài. Các em chuẩn bị bút để chúng ta chữa bài nhé. Oh, hi Nick. Long time no see. Hi, V. You look so great after our long summer vacation. Where have you been? I went to visit some southern provinces in Vietnam. Where did Vi go? She went to visit some southern provinces in Vietnam. Vi đã đi đến đâu? Bạn ấy đã đến thăm một số tỉnh miền Nam Việt Nam. Vậy sự việc này đã xảy ra chưa? Sự việc hoàn toàn đã xảy ra. Chúng ta sẽ nghe và xem Vi đã làm gì trong kỳ nghỉ của mình. That was the most wonderful experience of mine. Oh, great. Tell me about them, please. First, we visited Ho Chi Minh City. Chúng ta hãy nhìn động từ visit. Với động từ này, chúng ta sẽ chia động từ ở thời quá khứ đơn visited, vì đây là hành động đã xảy ra. Chúng ta cùng theo dõi các động từ tiếp theo và chúng ta kiểm tra đáp án của mình. We have never been there before. Với câu này, chúng ta có trạng từ never để diễn đạt trải nghiệm. Chúng tớ chưa bao giờ tới đó. Để diễn đạt trải nghiệm, chúng ta sử dụng thời hiện tại hoàn thành. Và đáp án của động từ số 2 đó là have never been. My relatives showed me around. Kể lại sự việc trong quá khứ. Những người họ hàng trong gia đình tớ đã dẫn tớ đi chơi lòng vòng. Động từ show chúng ta sẽ chia quá khứ. Đây là động từ có quy tắc, đáp án sẽ là showed. We visited Ben Thanh Market. Diễn đạt sự việc đã xảy ra. Chúng tớ đã đến thăm chợ Bến Thành. Động từ visit là động từ có quy tắc. Chia quá khứ chúng ta có đáp án là visited. Dinh Độc Lập, Independence Palace. Then we ate local food here. Để kể lại câu chuyện, chúng tớ đã thưởng thức, chúng tớ đã ăn những món ăn địa phương ở đây. Chúng ta chia động từ ate ở thời quá khứ. Đây là động từ bất quy tắc, đáp án của chúng ta sẽ là ate.
Sam dum rice is the most delicious dish I have ever eaten. Trong câu này chúng ta có hai động từ. Động từ thứ nhất, cơm tấm is the most delicious dish. Cơm tấm là món ăn ngon nhất. Câu này diễn đạt một thực tế. Động từ to be sẽ được chia ở thời hiện tại đơn là is. Ở vế tiếp theo, I have ever eaten. Chúng ta có trạng từ ever dùng để diễn đạt trải nghiệm. Động từ eat chúng ta sẽ chia ở thời hiện tại hoàn thành và đáp án sẽ là have ever eaten. Then, we drove to Vũng Tàu City. Hoạt động tiếp theo mà bạn đã làm đó là chúng tớ đã lái xe về thành phố Vũng Tàu. Động từ drive sẽ chia quá khứ là drove. Đây là một động từ bất quy tắc. To enjoy seafood and walked along one of the nicest beaches there. Để kể lại sự việc là chúng tớ đã đi dọc theo những bờ biển đẹp nhất ở đây. Chúng ta sẽ chia động từ walk ở thời quá khứ đơn. Đáp án là walked. Wow, it sounds so interesting. I've never been to the south of Vietnam either. Sau khi nghe kể về chuyến đi của Vi thì Nick đã chia sẻ cậu ta chưa bao giờ đến khu vực miền Nam của Việt Nam. Để diễn đạt điều này, chúng ta sẽ sử dụng trạng từ never. Never, chưa bao giờ, để diễn đạt trải nghiệm. Chúng ta có động từ chia ở thời hiện tại hoàn thành và đáp án to be trong câu này là have never been. I hope that next summer vacation I can go there. So how many correct answers have you got? Các em có được bao nhiêu đáp án đúng? Chúng ta hãy cùng kiểm tra lại lần cuối trước khi sang phần luyện tập tiếp theo nhé. Okay, and now we come next with exercise number 6 to do some revision with WH question. Sau đây chúng ta sẽ sang phần luyện tập tiếp theo, ôn tập lại những từ đề hỏi bắt đầu bằng chữ cái W và H. Các em hãy nhìn vào bài tập số 6 trong sách giáo khoa trang 36 và chúng ta cũng chuẩn bị hoàn thành bài tập này vào ngay sách giáo khoa của các em. Yêu cầu bài tập như sau. Are the underlined question words correct? If not, correct them. Những từ để hỏi được gạch chân có đúng hay không? Nếu chưa đúng thì các em hãy sửa lại. Chúng ta sẽ cùng làm và cùng chữa từng câu. Các em đọc câu số 1. Whose sports do you like? Với câu hỏi số 1, chúng ta cần phải làm rõ nghĩa cho danh từ sports, các môn thể thao, là một danh từ chỉ sự vật sự việc. Với danh từ chỉ sự vật sự việc, từ để hỏi chúng ta không thể sử dụng từ để hỏi who. Thay vì vậy, chúng ta sẽ thay từ để hỏi who bằng từ để hỏi what hoặc là which. Và câu hỏi đúng của chúng ta là which or what sports do you like? Bạn thích môn thể thao nào? Chúng ta cùng đọc câu số 2. Câu trả lời của câu số 2 là Monday and Thursday, thứ hai và thứ năm. Chúng ta cùng nhìn từ để hỏi ở câu số 2. Từ để hỏi là what time, vào lúc mấy giờ. Từ để hỏi này không phù hợp với câu trả lời. Để hỏi về thời gian nói chung, ta sẽ phải thay từ để hỏi what time bằng từ để hỏi when. Câu số 3. What is the longest river in the world? Con sông dài nhất trên thế giới là con sông nào? Hỏi về sự vật sự việc, ta có từ để hỏi là what. Và đây là một câu đúng ngữ pháp. Nội dung của câu hỏi số 4 là tòa tháp đôi ở Kuala Lumpur cao bao nhiêu? Hỏi về độ cao, chúng ta có từ để hỏi là how tall. Và câu đúng của chúng ta phải là how tall are the twin towers in Kuala Lumpur? Câu số 5. Where is the Great Wall, China or Korea? Vạn Lý Trường Thành ở đâu? Ở Trung Quốc hay là ở Hàn Quốc? Câu hỏi chỉ địa điểm nơi chốn, ta sử dụng từ để hỏi là where. Và đây là một câu đúng ngữ pháp. And next, we have another exercise with the superlative adjectives. Bài tập tiếp theo, chúng ta sẽ ôn về cấp so sánh cao nhất của những tính từ dài.
Đó là bài tập số 7, trang 36 sách giáo khoa. Các em cũng cùng chuẩn bị, chúng ta sẽ hoàn thành bài tập này vào trong sách giáo khoa. Chúng ta sẽ làm và chúng ta chữa từng câu. Câu số 1. Câu số 1 chúng ta cần điền một tính từ bổ nghĩa cho danh từ city và chúng ta đọc chi tiết ở câu thứ 2. People need a lot of money to live there. Người ta cần rất nhiều tiền để sống ở đây, tức là sống ở thành phố này. Vậy đây là thành phố như thế nào? Chúng ta hãy cùng nhìn những cụm tính từ cho sẵn trong khung và chúng ta lựa chọn đáp án của mình. Đáp án mà chúng ta lựa chọn đó là the most expensive. Câu của chúng ta như sau. The most expensive city in the world is Tokyo. People need a lot of money to live there. Thành phố đắt đỏ nhất trên thế giới là Tokyo. Mọi người cần rất nhiều tiền để có thể sống được ở thành phố này. Now look at number 2. Chúng ta cùng đọc câu số 2 với chi tiết. Ở câu thứ 2, everybody loves it. Mọi người đều yêu thích nó. Tân ngữ it thay thế cho danh từ nào phía trên? Đó chính là danh từ sport, môn thể thao. Vậy bóng đá là môn thể thao như thế nào trên thế giới? Đáp án của chúng ta là the most popular. Football is the most popular sport in the world. Everybody loves it. Bóng đá là môn thể thao được ưa chuộng nhất trên thế giới. Ai cũng yêu thích môn thể thao này. Câu số 3. Chúng ta có danh từ cần bổ nghĩa trong câu số 3, đó là danh từ channel, kênh truyền hình. Và chúng ta có chi tiết. We can learn a lot when we watch it. Chúng ta có thể học hỏi rất nhiều điều khi chúng ta xem chương trình này. Vậy số 3 chúng ta sẽ điền tính từ nào để bổ nghĩa cho danh từ channel và thỏa mãn nghĩa của câu? Đáp án là the most interesting. National Geographic is the most interesting channel. We can learn a lot when we watch it. Kênh National Geographic là một kênh truyền hình thú vị nhất. Chúng ta có thể học được rất nhiều khi chúng ta xem chương trình này. Câu số 4. Các em hãy tìm tính từ bổ nghĩa cho danh từ holiday. Đồng thời các em hãy đọc những chi tiết còn lại trong câu. It's Tết. There are lots of fireworks. Đó chính là dịp Tết. Khi đó có rất nhiều pháo hoa. Đáp án câu số 4 chúng ta sẽ lựa chọn là the most colorful. Câu của chúng ta như sau. What is the most colorful holiday in your country? It's Tết. There are lots of fireworks. Kỳ nghỉ màu sắc nhất ở đất nước của bạn là gì vậy? Đó chính là dịp Tết. Khi đó có rất nhiều pháo hoa. Và chúng ta đến với câu cuối cùng, câu số 5. Câu số 5 cần một tính từ bổ nghĩa cho danh từ city. Và chúng ta cũng đọc chi tiết mà chúng ta có trong câu này. The city is full of holiday makers. Thành phố rất đông người tới nghỉ. Vậy tính từ nào chúng ta lựa chọn cho câu số 5? Đó chính là the most relaxing. Và câu của chúng ta như sau. The most relaxing city in the USA is Hawaii. The city is full of holiday makers. Thành phố có thể nghỉ ngơi, thư giãn tốt nhất ở Mỹ, đó chính là Hawaii. Ở thành phố này có rất đông người tới nghỉ ở đây. Chúng ta vừa kết thúc phần bài tập liên quan tới ngữ âm, từ vựng và ngữ pháp. Và như cô đã nói, mục đích cuối cùng đó là chúng ta có thể sử dụng kiến thức ngôn ngữ này vào trong tiếng Anh hàng ngày, đó chính là Everyday English. Chúng ta hãy cùng làm bài tập số 8, trang 37 sách giáo khoa. Yêu cầu của bài tập như sau. Choose the best replies for the question. Nếu như có những người hỏi em những câu hỏi sau đây, thì em sẽ đối đáp lại bằng những câu nào? Các em hãy đọc các câu hỏi từ số 1 đến số 5. Đồng thời, hãy đọc các phương án trả lời A, B, C, D và E để các em có lựa chọn thích hợp. Câu số 1, các em lưu ý có từ để hỏi là what time, vào lúc mấy giờ. Ở câu số 2, đó là một câu bày tỏ về ý muốn, chúng ta sẽ đáp lại bằng câu nào.
Ở câu số 3, chúng ta có từ đề hỏi là where, ở đâu. Câu số 4, chúng ta có từ đề hỏi how many TV channels, có bao nhiêu kênh truyền hình. Và ở câu số 5, chúng ta có từ đề hỏi là who, ai đó. Chúng ta hãy cùng kiểm tra đáp án của mình. Và chúng ta hãy nghe các câu hội thoại sau đây. What time does the match start? I think it's at 8. I want to visit Halong Bay. Me too. Where is the Pyramid of Giza? It's in Egypt. How many TV channels for children are there in your country? Not many. Only 4 or 5. Who is the most famous TV interviewer? Larry King in the USA. Okay, so now we have finished all the exercises in our lesson today. Chúng ta vừa kết thúc những bài tập luyện tập về kiến thức ngôn ngữ trong buổi học ngày hôm nay. Now it's time for you to write the homework. Chào tạm biệt các em và hẹn gặp lại các em trong những buổi học tiếp theo. Goodbye and see you again.